Vâng, tên lửa siêu vượt âm nghe là đã thấy hiện đại rồi. Để hiểu được tên lửa siêu vượt âm, chúng ta cần xóa bỏ những định nghĩa cũ kỹ về nhanh. Thông thường khi nghe thấy tiếng máy bay phản lực xé gió trên trời, chúng ta đã thấy nó nhanh lắm rồi. Nhưng đó mới chỉ là tốc độ siêu thanh, còn thứ chúng ta đang bàn ở đây gọi là siêu vượt âm. Để bắt đầu cần làm rõ với nhau một khái niệm, thế nào mới được gọi là siêu vượt âm. Bình thường khi chúng ta đi máy bay dân dụng, máy bay chở khách thì tốc độ loanh quanh khoảng 800 cho đến 900 km/h, tức là vẫn chưa nhanh bằng tiếng động mà chúng ta phát ra đâu. Nhưng với tên lửa siêu vượt âm, chúng ta đang nói đến một đẳng cấp hoàn toàn khác, đó là ngưỡng Mach 5. Mach 5 trở lên thì đúng hơn. Vậy Mach 5 ở đây được hiểu là gì? Mach 5 có nghĩa là nó nhanh gấp 5 lần vận tốc âm thanh. Nếu quy đổi ra con số cụ thể, nó rơi vào khoảng hơn 6.000 km/h. Nhưng cái hay của tên lửa siêu vượt âm không chỉ nằm mỗi ở tốc độ của nó. Nếu chỉ nhanh thôi thì từ thời chiến tranh lạnh người ta đã làm được rồi. Những quả tên lửa đạn đạo xuyên lục địa khi lao từ vũ trụ xuống cũng đạt đến Mach 20. Nhưng chúng bay theo một quỹ đạo hình cầu vồng rất dễ đoán. Còn tên lửa siêu vượt âm đời mới thì oái oăm hơn nhiều. Nó không chỉ bay theo một đường thẳng tắp mà nó có thể rẽ ngang, rẽ dọc, thay đổi quỹ đạo liên tục ngay trong bầu khí quyển. Và chính sự lắt léo này mới là thứ khiến các hệ thống phòng thủ hiện đại nhất bây giờ cũng phải bó tay chịu chết. Đi sâu thêm một chút về cấu tạo thì loại vũ khí này thường được chia làm hai trường phái chính. Một bên là lướt siêu vượt âm, tức là người ta dùng một quả tên lửa đẩy khổng lồ để đưa nó lên thật cao. Sau đó các phần đầu đạn sẽ tách ra và lướt trên tầng khí quyển, tận dụng chính không khí để tạo lực nâng và bay đi cực xa. Bên còn lại gọi là tên lửa hành trình siêu vượt âm, sử dụng những loại động cơ cực kỳ viễn tưởng. Loại động cơ này không cần mang theo bình oxy nặng nề mà hít luôn không khí siêu cao áp khi đang bay để đốt nhiên liệu. Kiểu này thì bay thấp hơn, khó bị radar phát hiện hơn và thực sự là một cơn ác mộng cho bất kỳ hạm đội tàu chiến nào đang thì lang thang ngoài khơi. Câu hỏi đặt ra là tại sao bây giờ nước nào cũng muốn có tên lửa siêu vượt âm cho bằng được? Tại sao Nhật Bản lại chấp nhận chi tới hàng trăm tỷ yên hay Mỹ lại liên tục đổ tiền vào dự án của mình bất chấp những lần thử nghiệm thất bại? Câu trả lời rất đơn giản. Đây chính là thanh gươm có thể xuyên thủng mọi loại lá chắn hiện có trên thế giới. Trong giới quân sự, người ta luôn có một cuộc chạy đua giữa tấn công và phòng ngự. Khi anh làm ra một quả tên lửa hành trình bay chậm, tôi sẽ làm ra hệ thống radar và tên lửa đánh chặn để bắn hạ nó. Thế nhưng, sự xuất hiện của vũ khí siêu vượt âm đã làm đảo lộn hoàn toàn những cuộc chơi này, khiến các hệ thống phòng không tỷ đô bỗng trở nên lỗi thời, như thể dùng cung tên để bắn máy bay phản lực. Sự nguy hiểm đầu tiên chính là khả năng tàng hình về mặt thời gian. Với tốc độ Mach 5 hay Mach 10, thời gian để đối phương phát hiện, tính toán và ra lệnh bắn hạ là cực kỳ ngắn, đôi khi chỉ tính bằng giây. Khi radar của bạn vừa mới phát hiện một vệt sáng mờ nhạt thì quả tên lửa đã ở ngay trên đỉnh đầu rồi. Chưa kể, loại tên lửa siêu vượt âm này thường bay ở độ cao khoảng 20 cho đến 100 km. Đây là một vùng vàng mà các loại radar tầm xa thì nhìn quá cao, còn các hệ thống phòng không tầm thấp thì lại không vươn tới. Tiếp theo là sức mạnh hủy diệt kinh hoàng của nó, ngay cả khi nó không mang theo thuốc nổ. Nghe thì có vẻ vô lý đúng không nào? Nhưng mà khi một khối thép nặng vài tấn lao vào mục tiêu với tốc độ Mach 10, năng lượng tỏa ra tương đương với một vụ nổ lớn. Nó có thể xuyên thủng lớp bê tông dày hàng chục mét của các hầm ngầm chiến lược hoặc cắt đôi một chiếc tàu sân bay khổng lồ chỉ bằng sức mạnh va chạm vật lý thuần túy. Chính vì thế vũ khí siêu vượt âm mang lại một giá trị răn đe cực kỳ khủng khiếp. Một quốc gia sở hữu nó có thể tự tin nói rằng tôi có thể đánh trúng bất kỳ nơi nào trên lãnh thổ của anh trong vài phút mà anh không thể làm gì được. Đó chính là quân bài tẩy trong chiến lược quân sự hiện đại. Nhìn vào bảng xếp hạng vũ khí siêu vượt âm hiện nay, chúng ta nhìn thấy những cái tên rất quen thuộc. Nga hiện đang được coi là dẫn đầu với những sản phẩm đã được mang ra thực chiến. Có thể kể đến như là tên lửa Kinzhan, gọi là dao găm, mà Nga hay lắp trên bụng những chiếc tiêm kích MiG-31. Khi chiếc máy bay này bay ở độ cao lớn và tốc độ lớn rồi mới thả tên lửa ra, quả tên lửa đó như được tiếp thêm một nguồn nội công thâm hậu để vọt đi với tốc độ Mach 10. Rồi còn có Zircon, nỗi khiếp sợ của Hải quân, hay là Avangard, thứ mà người Nga tự hào rằng nó có thể bay tới Mach 27 mà không một hệ thống nào trên thế giới hiện nay có thể ngăn chặn. Nga đã đi trước một bước khi tích hợp những loại vũ khí này vào biên chế chính thức, tạo ra một lợi thế tâm lý và chiến lược không hề nhỏ. Còn Mỹ, gã khổng lồ vốn luôn tự hào về công nghệ, lại đang ở thế đuổi bắt đầy kịch tính. Thực ra Mỹ nghiên cứu cái này từ rất lâu rồi, nhưng họ lại làm quá cầu toàn, muốn làm ra những loại động cơ cực kỳ phức tạp và hiện đại. Chính vì tham vọng quá lớn nên họ đã gặp không ít thất bại trong các đợt thử nghiệm. Tuy nhiên đừng bao giờ coi thường ông lớn này. Khi Mỹ cảm thấy bị đe dọa, họ sẽ đổ tiền và chất xám vào một cách khủng khiếp.
lục quân, hải quân, không quân Mỹ đều đang có những dự án siêu vượt âm riêng biệt. Họ không chỉ muốn có tên lửa nhanh mà còn muốn nó phải cực kỳ thông minh, có thể kết nối với vệ tinh và thay đổi mục tiêu trong khi đang bay với tốc độ xé gió. Bên cạnh đó không thể không nhắc đến Trung Quốc với tên lửa DF-17 hay những diễn biến như việc Triều Tiên tuyên bố phóng thử thành công tên lửa siêu vượt âm, Iran cũng khoe dòng tên lửa Fatah trong các cuộc xung đột và ngay cả những nước như là Pháp, Anh, Úc hay Nhật cũng đang ráo riết nghiên cứu. Cuộc đua này không còn chỉ là chuyện riêng của hai ông lớn Mỹ-Nga nữa mà trở thành một cuộc chạy đua vũ trang toàn cầu. Ai nắm giữ được công nghệ này trước, người đó sẽ có tiếng nói và trọng lượng hơn trên bàn đàm phán quốc tế. Nghe thì rất hoành tráng, và tất nhiên để làm ra sự hoành tráng đó, để làm ra một quả tên lửa siêu vượt âm hoạt động ổn định thì đúng là khó như lên trời. Rào cản lớn nhất chính là nhiệt độ. Khi bạn bay ở tốc độ ví dụ như là Mach 5 hay Mach 10, ma sát với các phân tử không khí sẽ tạo ra một nhiệt cực kỳ lớn, lên đến 2.000 hoặc 3.000 độ. Ở nhiệt độ này, đa số những kim loại thông thường sẽ chảy ra như sáp hoặc bị biến dạng hoàn toàn. Để giải quyết vấn đề này, các nhà khoa học phải chế tạo những vật liệu gốm siêu chịu nhiệt hoặc những lớp vỏ composite phân tầng cực kỳ đắt đỏ. Nó giống như việc bạn phải mặc trong quả tên lửa một bộ giáp chống lửa của lính cứu hỏa nhưng lại phải nhẹ như lông hồng để nó còn bay được. Một cái khó nữa được gọi là hiện tượng kén plasma. Khi tên lửa bay quá nhanh, nó sẽ làm ion hóa không khí xung quanh, tạo ra một lớp màng plasma bao bọc lấy toàn bộ thân tên lửa. Lớp màng này giống như một cái lồng sắt ngăn cản mọi tín hiệu radar và vô tuyến. Điều này dẫn đến một tình huống oái oăm. Tên lửa đang bay với vận tốc kinh hoàng nhưng lại bị mù và điếc. Nó không thể nhận lệnh từ trung tâm điều khiển và cũng không thể tự dẫn đường chính xác. Giải quyết được bài toán liên lạc xuyên qua lớp plasma này chính là chìa khóa để biến một quả tên lửa chưa được thông minh cho lắm thành một vũ khí dẫn đường thông minh. Đây vẫn là một trong những bí mật công nghệ được canh giữ nghiêm ngặt nhất trên hành tinh. Cuối cùng là vấn đề động cơ. Việc duy trì sự cháy ổn định trong một cái động cơ đang di chuyển với vận tốc siêu vượt âm giống như việc bạn đang cố gắng thắp một ngọn nến giữa một cơn bão cấp 12 mà không để nó tắt. Luồng không khí đi vào động cơ quá nhanh, nếu không tính toán cực kỳ chính xác về khí động học, ngọn lửa sẽ bị thổi bay ngay lập tức. Nhìn về tương lai, cuộc chơi siêu vượt âm sẽ không dừng lại ở việc ai nhanh hơn hay là ai xa hơn. Xu hướng sắp tới sẽ là sự kết hợp giữa tốc độ và trí tuệ nhân tạo. Bạn tưởng tượng một quả tên lửa không chỉ bay nhanh mà còn có bộ não cực kỳ thông minh. Khi nó phát hiện ra đối phương vừa phóng tên lửa đánh chặn, AI sẽ tự động tính toán và điều khiển tên lửa, thực hiện một cú ngoặt để mà tránh. Y như một tiền đạo đẳng cấp thực sự thực hiện cú siêu phẩm qua người thủ môn. AI cũng sẽ giúp tên lửa nhận diện mục tiêu, tự chọn thời điểm tấn công hiệu quả nhất và thậm chí phối hợp với các tên lửa khác để tấn công theo kiểu bầy đàn, khiến hệ thống phòng không của đối phương hoàn toàn bị quá tải. Bên cạnh đó, để đối phó với dao sắc thì khiên cũng được nâng cấp. Thế giới đang bắt đầu nói về những loại vũ khí năng lượng cao như laser hay là súng ray điện tử. Chỉ có những tia sáng di chuyển với tốc độ 300.000 km mỗi giây mới có hy vọng chặn đứng lại được những vật thể như vậy. Cuộc chiến trong tương lai có thể sẽ không còn là những tiếng nổ vang trời của thuốc súng truyền thống, mà là những cuộc đối đầu im lặng nhưng nghẹt thở giữa những tia laser và những bóng ma siêu vượt âm lướt đi trong tầng khí quyển. Và cuối cùng, hãy nhìn đến một khía cạnh tươi sáng hơn mà chúng ta có thể hy vọng. Đó là việc dân sự hóa công nghệ này. Những nghiên cứu về vật liệu chịu nhiệt, về động cơ hay điều khiển tự động sẽ là tiền đề để chúng ta có những chiếc máy bay siêu vượt âm chở khách. Biết đâu đấy, chỉ trong vòng vài thập kỷ tới, việc chúng ta bay từ Hà Nội sang châu Âu để xem một trận bóng đá chỉ mất vỏn vẹn hơn 1 tiếng đồng hồ sẽ trở thành chuyện bình thường như đi chợ. Công nghệ dù sinh ra từ nhu cầu quân sự, nhưng nếu được dùng đúng cách, nó sẽ luôn là đòn bẩy để đưa nhân loại tiến vào những kỷ nguyên mới đầy hứa hẹn. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm. Bạn có thể nhấn nút like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành trong những video tới. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.